Ban đầu tất cả chỉ là bóng tối, và rồi một vụ nổ xảy ra, mang đến sự xuất hiện vĩnh cửu của thời gian, không gian và cả vật chất. Giờ đây, chúng ta sẽ tìm hiểu sâu hơn nữa, vượt ra ngoài giới hạn sự tồn tại của chúng ta, tại một nơi mà ta thường gọi là vũ trụ, vừa mạnh mẽ nhưng lại uyển chuyển. Con người mong muốn điều khiển sức mạnh và vượt qua những hạn chế của nó. Nó tạo ra và khai tử các ngôi sao, các hành tinh, các thiên hà, đồng thời tạo nên những di chuyển thần tốc ngoài vũ trụ. Trọng lực vừa là người bạn, vừa là kẻ thù của chúng ta. Không có nó, cuộc sống của chúng ta sẽ chấm dứt. Trái đất sẽ nổ tung theo đúng nghĩa đen. Một thế lực bí ẩn nhưng mạnh mẽ đang chi phối vũ trụ. Đó là trọng lực. Trọng lực là một thế lực chi phối vũ trụ. Nó tác động lên cả những vật thể lớn nhất và nhỏ nhất, tạo nên những ảnh hưởng thường xuyên và cả cực đoan. Một người lướt ván cũng cần đến trọng lực để giữ cân bằng. Khi bạn cưỡi lên một con sóng, bạn sẽ trượt xuống phía trước và sẽ cần đến trọng lực di chuyển. Đó chính là lực đẩy của bạn. Nói cách khác, trọng lực cũng là lực đẩy. Một người trượt tuyết cũng cần đến trọng lực trên đường trượt. Họ càng cần đến nó khi lăng mình trên không trung. Trọng lực ảnh hưởng đến mọi thứ có khối lượng, kể cả con người 24 giờ trong ngày, ngay cả khi chúng ta ngủ. Tất nhiên, lực hút của trái đất luôn có xu hướng kéo chúng ta xuống phía tâm trái đất với gia tốc giành định 9,8 mét trên giây. Tại các công viên giải trí, trọng lực là thứ tạo nên sự thành công của các đường trượt cao tốc và khiến mọi người phải la hét. Lực hút của trái đất kéo chúng ta xuống, và nhờ đó chúng ta có thể di chuyển rất nhanh. Tất cả các vật thể có trọng lượng hay năng lượng như phân tử, con người, hành tinh, các ngôi sao và các thiên hà đều có thể tạo ra trọng lực. Một cách tuyệt đối và liên tục, trọng lực tạo nên lực hút, kiểm soát, tạo hình tất cả mọi vật thể trong vũ trụ. Nó có mặt ở khắp nơi. Nó tác động lên mọi thứ từ những khoảng cách rất xa, và không gì có thể thoát khỏi sức hút của nó. Chính trọng lực đã tạo nên hệ mặt trời của chúng ta. Trọng lực là lực cơ bản giữ chân chúng ta trên trái đất, giúp chúng ta không bị lơ lửng trong không gian. Nó cũng là chất keo gắn kết các loại vật chất trong vũ trụ. Nếu bạn lấy hai viên xúc xắc và đặt chúng cạnh nhau trong vũ trụ với khoảng cách chỉ 1 cm, thì chỉ khoảng 1 giờ sau, chúng sẽ dịch chuyển lại gần và tiếp xúc với nhau. Trọng lực là thứ tạo nên thế giới của chúng ta. Mặt trời được hình thành từ những đám mây, khí dưới tác động của trọng lực. Tương tự như vậy, trái đất cũng được hình thành nhờ trọng lực tác động lên các phân tử từng chút một, dần dần trở thành một hành tinh khổng lồ. Yếu tố quan trọng đối với trọng lực là khối lượng và khoảng cách. Nó phụ thuộc vào trọng lượng của mỗi vật thể và lượng vật chất trong mỗi một vật thể đó. Có thể nói lực hút tỷ lệ nghịch với trọng lượng của hai vật thể. Nói cách khác, vật thể càng lớn thì càng khó bị hút hơn. Nhưng đó chưa phải là tất cả. Khoảng cách giữa hai vật thể cũng là yếu tố ảnh hưởng tới trọng lực. Điều này có nghĩa nếu bạn tăng gấp đôi khoảng cách giữa hai vật thể, lực hút hay lực đẩy chỉ còn lại bằng 1/4 so với ban đầu. Trọng lực tác động lên chuyển động và hướng chuyển động của mọi vật chất trong vũ trụ, cho dù nó lớn đến mức nào.
Hãy tưởng tượng các thiên hà đang quay quanh quỹ đạo của nhau, thì các tập hợp thiên hà quay quanh một tầm khối lượng chung. Việc kiểm soát thế lực hùng mạnh này đã ám ảnh các nhà khoa học trong hàng thế kỷ. Chính nhà khoa học Galilei từ thế kỷ 17 là người đầu tiên nhận ra sự tồn tại của trọng lực. Galilei đã phát hiện ra rằng những vật thể có trọng lượng khác nhau nhưng đều rơi xuống cùng một vận tốc. Đây là quả bóng khá nặng bằng sắt, còn đây là quả bóng bàn nhẹ có cùng kích cỡ. Nếu tôi thả chúng xuống, chúng sẽ rơi cùng một lúc vì tốc độ rơi là bằng nhau. Để minh họa khám phá của Galilei rằng tất cả các vật thể cho dù có khối lượng khác nhau đều rơi xuống cùng một vận tốc, chúng ta cùng đến đường trượt siêu tốc tại vùng núi Lục Kỳ ở Nam California. Công viên này có một đường trượt rơi tự do rất ngoạn mục. Chúng ta sẽ thấy điều gì xảy ra khi một khoang chứa đầy nhóc người và một quả bóng quần vợt rơi xuống từ độ cao 126 mét. Được rồi, lên đường thôi. Du khách được đưa lên một độ cao tương đương với tòa nhà 41 tầng với tốc độ 160 km/h. Ở đó họ chỉ cần mở mắt là có thể nhìn thấy siêu nhân trên đỉnh. Chúa ơi, giờ tôi sẽ thả quả bóng này xuống. Xem này, nó như đang bồng bềnh trong không khí. Nó đang nổi lên kìa. Chúng tôi dự kiến các vật thể rơi cùng nhau sẽ có cùng một vận tốc, nhưng vào một ngày nhiều gió như hôm nay, kết quả không được hoàn hảo lắm. Tại đỉnh của đường trượt, khi chuyển động lên dừng lại, trọng lực bắt đầu có tác động tạo ra quá trình rơi tự do. Tôi sẽ thả quả bóng này và nó sẽ bồng bềnh trong không khí. Giờ tôi sẽ thả quả bóng. Đúng khi đó, chỉ trong một tích tắc, những du khách thích cảm giác mạnh, rơi vào tình trạng không trọng lượng, hay nói theo cách của các nhà khoa học là lực bằng không. Ôi, nó vẫn chưa bồng bềnh kìa. Tôi lại tiếp tục thả quả bóng. Tuy nhiên, G bằng không chỉ là ảo giác. Trong thực tế, trọng lực luôn xuất hiện ở mọi nơi. Đó chính là lực kéo khoang xe con người và quả bóng quần vợt xuống phía dưới với cùng một vận tốc, cho dù có sự khác biệt về khối lượng. Thật tuyệt vời, ý tôi là cảm giác đang rơi thật tuyệt. Nhưng điều thú vị hơn nữa là được thả quả bóng và thấy nó trôi bồng bềnh trước mặt. Tôi biết là quả bóng đang rơi xuống, nhưng tôi cũng rơi cùng với nó với cùng một vận tốc. Một vật cho dù có khối lượng thế nào, thì khi rơi dưới tác động của trọng lực, nó cũng sẽ có cùng một vận tốc. Nhờ những thí nghiệm như vậy, chúng ta đều biết rằng các vật khi rơi đều có cùng một vận tốc. Nhưng cần có lực như thế nào để đưa một quả đạn pháo vào quỹ đạo? Khi nhà vật lý nổi tiếng người Anh Isaac Newton quan sát quả táo rơi, nhưng một số người nói là trúng vào đầu ông, thì ông đã đưa ra lý thuyết làm thay đổi cả thế giới. Ngước nhìn lên bầu trời, ông đã nhìn thấy quả táo rơi, đồng thời cũng thấy quỹ đạo của mặt trăng quay quanh trái đất. Ông đã đưa ra giả thuyết, không chỉ quả táo mà cả mặt trăng cũng đang rơi xuống trái đất. Nhưng liệu mặt trăng có rơi thực sự không?
Bằng thí nghiệm đối với một khẩu súng thần công và nghiên cứu đường đạn của nó, Newton đã sử dụng toán học để giải mã bí ẩn của vũ trụ. Ông đã ghi lại thí nghiệm này trong cuốn Những nguyên lý cơ bản của toán học, năm xuất bản 1687. Isaac Newton có một bức vẽ nổi tiếng, trong đó ông vẽ một hành tinh và một ngọn đồi núi nhỏ. Tiếp đó, một khẩu súng thần công bắn ra một viên đạn, và viên đạn dần dần rơi xuống. Nếu tăng vận tốc viên đạn thì nó sẽ đi xa hơn một chút. Nếu bạn tăng lực đẩy thì viên đạn có thể bay qua quãng đường 80 hay 160 km trước khi nó rơi xuống. Bằng cách cho thêm thuốc súng và điều chỉnh góc bắn hợp lý, viên đạn có thể bay xa hơn và nhanh hơn. Trái đất có hình tròn chứ không phải dẹt, nên Newton nhận ra rằng nếu viên đạn đủ vận tốc, nó sẽ bay vào quỹ đạo. Để điều đó xảy ra, theo Newton, viên đạn cần được bắn để đạt vận tốc 28.164 km/h. Do trái đất có hình cong, nên ông nhận ra rằng một vật thể nếu đạt vận tốc nào đó, nó sẽ bay vòng quanh trái đất, chứ không bao giờ rơi xuống bề mặt trái đất. Vật thể đó tiếp tục bay, và chẳng mấy chốc, nó tạo thành một quỹ đạo. Vậy tại sao mặt trăng không rơi xuống trái đất? Mặt trăng cũng có chuyển động riêng của nó, và khi rơi xuống, nó di chuyển theo hướng như thế này. Tập hợp tất cả các chuyển động của mặt trăng là một quỹ đạo quay quanh trái đất. Newton cũng nhận ra rằng trái đất quay xung quanh mặt trời. Dưới tác động của trọng lực, trái đất của chúng ta quay xung quanh mặt trời, giống như một đường trượt siêu tốc bất tận trong vũ trụ. Newton đã giải mã được vấn đề trọng lực, và các nhà vật lý vẫn đang sử dụng nguyên lý của ông đưa ra để lý giải nhiều vấn đề. Trong đó, các ý tưởng càng ngày càng kỳ quặc. Ví dụ như, chuyện gì sẽ xảy ra nếu một người đi xuyên từ đầu này sang đầu kia của một hành tinh bằng con đường hầm? Theo kịch bản đó, bạn sẽ phải đi xuyên qua một đường hầm thẳng đứng, xuyên qua tâm trái đất, và chỉ được sử dụng trọng lực làm lực đẩy cho một chuyến đi có vẻ giống như chuyến tàu tốc hành trọng lực. Giả sử bạn có sẵn một đường hầm như vậy và bước vào đó, ban đầu trái đất sẽ kéo bạn xuống. Bạn sẽ tiến đến tâm trái đất. Lúc đó tốc độ của bạn tăng dần, nhưng khi bạn sửa soạn tiến tới phần đối diện bên kia, trọng lực sẽ kéo bạn lại và tốc độ của bạn giảm nhanh chóng. Như vậy, trọng lực có tác dụng như một hệ thống phanh. Bạn đừng sợ sẽ bị bắn ra khỏi đường hầm sang phía bên kia của trái đất với một tốc độ khủng khiếp, khiến bạn có thể bay vào vũ trụ. Trong thực tế, bạn có thể tới được bề mặt bên kia của trái đất. Bạn sẽ có một chuyến đi hoàn hảo chỉ trong vòng 42 phút. Nếu bạn nối hai thành phố bất kỳ nào bằng một tuyến đường hầm như vậy, nhờ trọng lực, bạn sẽ chỉ mất 42 phút đi từ nơi này qua nơi kia. Chuyến đi từ Los Angeles tới Paris 42 phút. Giả sử bạn muốn đi từ Los Angeles tới Tokyo, cũng chỉ mất 42 phút. Cho dù điểm đến của bạn ở bất kỳ nơi nào trên trái đất, bạn cũng chỉ mất 42 phút. Nguyên lý toán học của Newton đã giải thích cho hiện tượng này. Nếu chúng ta nối Los Angeles với New York bằng một tuyến đường ngầm, hiển nhiên nó sẽ không đi xuyên qua tâm trái đất, mà đi theo một đường xiên. Đường xiên khiến tốc độ chậm lại, nhưng khoảng cách cũng ngắn hơn. Nếu là một phương trình và giải nó, loại bỏ đi các hiệu ứng khác, thì thời gian đi lại giữa hai nơi vẫn là 42 phút. Cho dù bạn chọn tuyến nào thì cũng chỉ mất 42 phút. Đó là điều tuyệt vời. Newton đã phát hiện ra tác động của trọng lực, nhưng chính sự thiên tài của nhà vật lý Albert Einstein mới giải thích được tại sao lại như vậy. Einstein nhận ra rằng trọng lực được tạo nên bởi những vật thể khổng lồ như các ngôi sao hay các hành tinh, khiến cho không gian bị bẻ cong. Giống như những tấm cao su khổng lồ, không gian bị bẻ cong tại nơi có các vật trọng lực lớn. Einstein cho rằng đường đi của hành tinh quanh các ngôi sao, tức là quỹ đạo của chúng, là kết quả của việc không gian bị bẻ cong.
Ông cho rằng ban đầu quỹ đạo là một đường thẳng. Khi một vật thể bị rơi tự do xuống một vật thể khác, tức là nó đang đi trên tuyến đường xuyên qua không thời gian. Tuy nhiên, do không thời gian bị bẻ cong, nên tuyến đường đó trở thành một quỹ đạo khép kín. Khám phá mang tính cách mạng này được đưa ra vào đầu những năm 1910 khi Einstein nhận ra rằng quỹ đạo của các ngôi sao và hành tinh trong vũ trụ giống hệt với những tính toán học của Newton, ngoại trừ sao thủy. Quỹ đạo của nó không ổn định. Einstein miêu tả trọng lực như là một đường cong của không gian và thời gian, và quỹ đạo của sao thủy hoàn toàn phù hợp với nhận định đó. Sao thủy không di chuyển trên một không gian phẳng, mà di chuyển theo đường cong xung quanh mặt trời. Nếu chứng minh được điều đó, thì giả thuyết của Einstein là hoàn toàn chính xác. Không gian cong cũng được thể hiện trong hệ mặt trời của chúng ta. Trái đất di chuyển theo tuyến đường thẳng, tức là tuyến đường ngắn nhất nối hai điểm trong một không gian bị bẻ cong như vậy. Einstein không chỉ xác định trọng lượng có thể bẻ cong không gian, mà nó còn bẻ cong thời gian. Do đó, theo Einstein, các nhà vật lý không nên tách bạch không gian và thời gian, mà nên coi không gian như một thể thống nhất. Lần đầu tiên khi nghe thấy khái niệm như vậy, có thể bạn sẽ thấy rất mơ hồ. Tuy nhiên, chỉ cần suy nghĩ một chút thì điều đó là hiển nhiên. Nếu tôi định hẹn gặp ai đó, tôi sẽ không nói tôi sẽ gặp anh lúc 3 giờ, vì như vậy chưa đủ thông tin. Chắc chắn người đó sẽ hỏi lại, và câu hỏi đó sẽ là ở đâu. Nếu tôi nói gặp bạn tại phòng 203, câu hỏi sẽ là khi nào? Mọi giao tiếp với người khác của bạn đều có liên quan đến không gian và thời gian. Phát kiến của Einstein về việc không gian bị bẻ cong và không thời gian xoắn lại với nhau chính là định nghĩa của trọng lực ngày nay. Tàu vũ trụ Discovery được phóng vào vũ trụ, giải mã những bí ẩn của trọng lực, giúp con người vươn xa khỏi trái đất và mở ra chân trời khám phá mới trong vũ trụ. Tuy nhiên, làm cách nào các nhà du hành trong các chuyến đi dài tới sao Hỏa vượt qua những tác động tiêu cực của môi trường không trọng lượng? Trọng lực là người bạn, nhưng nó cũng là kẻ thù của chúng ta. Nó là một thế lực đáng sợ đối với những người trượt tuyết. Nó đưa họ lao nhanh xuống các triền núi và giúp họ lăng mình trên không. Nếu có đủ đà, một người trượt tuyết có thể trải qua cảm giác không trọng lượng, vượt qua lực hút của trái đất. Bạn cảm thấy rơi vào trạng thái không trọng lượng khi bạn nhảy lên không trung. Giai đoạn không trọng lượng phụ thuộc vào thời gian phóng lên và vận tốc của người trượt tuyết. Giai đoạn đó có thể kéo dài 1 giây, 2 giây hoặc thậm chí 3 giây. Nhưng cuối cùng, trọng lực vẫn chiến thắng. Người trượt tuyết cũng chỉ giống như viên đạn được bắn ra khỏi khẩu súng thần công, vẫn phải quay trở lại mặt đất. Cú rơi tự do của người trượt tuyết giống hệt với tình trạng của viên đạn súng thần công. Đường rơi phụ thuộc hoàn toàn vào vận tốc và trọng lực. Sau đó, việc tiếp đất lại là một câu chuyện khác. Chuyện gì sẽ xảy ra nếu người trượt tuyết lao mình lên không trung ở một độ cao lớn hơn? Chuyện gì sẽ xảy ra nếu anh ta vượt qua được lực hút của trái đất và bay ra ngoài hành tinh? Bạn có muốn rời khỏi trái đất hoàn toàn và mãi mãi không? Có một thuật ngữ gọi là vận tốc vượt khỏi hành tinh. Nếu bạn vượt qua vận tốc này, bạn sẽ rời khỏi trái đất mãi mãi và không bao giờ quay trở lại. Vận tốc vượt khỏi hành tinh là vận tốc tối thiểu mà bất cứ vật thể nào muốn rời khỏi trái đất đều phải đạt tới. Vận tốc đó khoảng 11 km một giây, tương đương với 40.234 km/h. Về mặt lý thuyết, nếu một người trượt tuyết đạt đủ đà và có hướng bay đúng, thì anh ta hoàn toàn có thể bay lên, giống như một quả tên lửa. Chiến thắng lực hút của trái đất không phải là điều thực tế đối với một vận động viên trượt tuyết. Tuy nhiên, con người vẫn có thể bay vào quỹ đạo của trái đất.
Bạn có thể làm được điều đó và chỉ cần đủ nhiên liệu. Con người đã kiểm soát được nhiên liệu và công nghệ để tiến hành một chuyến đi lên mặt trăng. Hy vọng rằng tiếp theo đó sẽ là chuyến bay lên sao Hỏa và những nơi xa hơn nữa. Để tới được sao Hỏa và xa hơn nữa, con người cần kiểm soát được nguồn năng lượng của trọng lực, giống như khi chúng ta chinh phục đỉnh cao của những môn thể thao mạo hiểm. Trọng lực mang đến cho ta hai loại năng lượng: năng lượng tiềm tàng và động năng. Năng lượng tiềm tàng là năng lượng đang được dự trữ, trong khi đó động năng là kết quả của sự giải phóng năng lượng tiềm tàng đó. Hiện tượng này được thể hiện trên đường trượt cao tốc. Khi lên trên cao, nguồn năng lượng tiềm tàng của bạn tăng lên. Nói theo nghĩa đen là bạn có nhiều năng lượng khi ở trên đỉnh đường trượt hơn là ở dưới. Điều đó không khó hiểu chút nào. Trên đỉnh đường trượt, bạn có nhiều năng lượng hơn và năng lượng đó chuyển thành tốc độ, một loại động năng khi bạn rơi xuống phía dưới đường trượt. Tôi sắp chuyển hóa năng lượng tiềm tàng thành động năng đây. Khi một người lướt sóng lên tới đỉnh một con sóng, họ đã sử dụng cả hai loại năng lượng. NASA cũng ứng dụng nguyên lý chuyển hóa năng lượng này để tăng tốc độ cho các chuyến thám hiểm của họ. Khi một tàu không gian tới gần quỹ đạo của một hành tinh, nó cũng chuyển hóa năng lượng tiềm tàng thành động năng. Tiếp theo đó, con tàu bay quanh đường trượt vũ trụ của nó và nhờ có hiệu ứng đàn hồi, nó càng hấp thụ nhiều động năng hơn. Trong chuyến thám hiểm song mộc của tàu không gian Voyager năm 1979-1980, khi nó bay qua, sao mộc lại kéo nó lại, tạo ra những chuyển động đàn hồi giống như ở dây cao su. Chuyển động này không những làm thay đổi hướng của con tàu, mà còn đẩy nhanh tốc độ di chuyển của nó. Tận dụng được sức mạnh của trọng lực, con người có thể du hành xa hơn và nhanh hơn trong vũ trụ. Các công thức vật lý và công nghệ chỉ là một phần trong sự chuẩn bị cho các chuyến du hành ngoài trái đất. Chuẩn bị về mặt thể lực cho các phi hành gia chính là vấn đề còn lại. Cách rất xa tầm ảnh hưởng của trọng lực trái đất, trong một con tàu không gian hướng tới sao Hỏa, các nhà du hành thường phải học cách sống, làm việc và giải trí trong một môi trường hoàn toàn không có trọng lực như ở trong trái đất. Mọi vật thể đều được tự do dịch chuyển. Một cách thú vị để đối mặt với những gì mà các nhà du hành vũ trụ đã trải qua là mô phỏng nó trong một chuyến bay không trọng lực. Tôi đang mong chờ được làm việc này. Đây sẽ là những trải nghiệm không thể tin được. Bằng cách đi trên đường trượt siêu tốc đặc biệt, một chiếc Boeing 727 mô phỏng môi trường không trọng lực, nhà vật lý thiên văn Alex Lipenko sắp có được trải nghiệm để đời của mình. Thí nghiệm này giống như ném một quả bóng lên không trung vậy. Quả bóng đó sẽ không còn trọng lực trong khi rơi tự do. Tôi cũng bồng bềnh như vậy vì không có một bề mặt vững chắc giữ tôi lại. Chuyến bay này sẽ lên tới độ cao từ 7 km đến 10 km. Đó cũng là độ cao mà các chuyến bay thương mại thường tới. Tuy nhiên, sự tương đồng giữa hai thể loại bay chỉ dừng lại ở đó. Tuyến đường bay là một chuỗi các đường trượt cao tốc trên tầng đỉnh lưu. Giống như trong một bộ phim siêu nhân, chiếc máy bay tăng tốc với góc bay đạt tới 45%. Các hành khách cảm thấy trọng lượng của họ như tăng lên. Trọng lực được đo bằng G. Một G là trọng lực mà chúng ta cảm thấy khi đứng trên mặt đất. Tôi sẽ lại nằm như thế này và chuẩn bị sẵn sàng. Khi máy bay tăng tốc và bay cao hơn, trọng lực cũng tăng, khiến cho mọi người cảm thấy nặng hơn. Được rồi. Máy bay đang tăng tốc, lực hấp dẫn có thể đạt tới tối đa 1,8. Khi chiếc máy bay lên tới đỉnh và quay trở lại, thì nó và những hành khách thực sự đang trong quá trình rơi tự do. Đây chính là trạng thái không trọng lượng.
Ôi trời, cảm giác thật không thể miêu tả được. Tôi như đang ở ngoài không gian vậy. Trôi nổi và bâng bềnh. Đây chính là cảm giác của các nhà du hành vũ trụ. Chiếc máy bay liên tục mang lại cho hành khách cảm giác không trọng lượng bằng cách bay theo một đường parabol. Cho dù đang ở trong máy bay, nhưng những hành khách vẫn có được cảm giác của những vận động viên nhảy dù mạo hiểm. Nhưng điều gì đã tạo nên trạng thái không trọng lượng đó? Quay trở lại với giả thuyết của Galilei rằng tất cả các vật đều rơi với cùng một vận tốc. Khi chiếc máy bay và những hành khách rơi trở lại trái đất, họ duy trì sự đồng tốc với nhau, và đó là lý do họ cảm thấy mất trọng lượng. Cảm giác này kéo dài trong 25 giây. Trong thời gian đó, chúng tôi hoàn toàn rơi tự do, giống hệt như siêu nhân đang bay trong không trung vậy. Không thể tin nổi là có cảm giác như vậy. Khi động cơ máy bay hoạt động trở lại, mọi người lại cảm thấy có trọng lực. Điều đó giống hệt với nhận xét của Einstein. Trạng thái không trọng lượng chẳng qua chỉ là sự ảo giác. Thật tuyệt vời! Chiếc máy bay đã ứng dụng một ý trong lý thuyết tương đối rộng của Einstein đưa ra năm 1916, trong đó cho rằng lực đẩy và lực hút là bằng nhau. Khi bạn bay lên như một tên lửa đẩy hoặc một chiếc máy bay, lực đẩy mà bạn cảm thấy sẽ bằng với lực hút phía dưới của một vật thể khổng lồ, ví dụ như một hành tinh. Do đó, trọng lực và lực đẩy tạo ra cảm giác như nhau. Đó là lý do tại sao các hành khách trên chuyến bay có cảm giác như một nhà du hành vũ trụ khi trải qua trạng thái không trọng lượng. Quả bóng và tôi đang rơi tự do theo những đường vòng cung tự nhiên trong không gian. Đó chính là nội dung lý thuyết của Einstein. Khi không phụ thuộc vào trọng lượng, chúng tôi đều rơi như nhau. Thật không thể tin nổi. Trong chuyến bay theo đường parabol kéo dài 20 phút, họ đã trải qua cả sự sợ hãi và thích thú trước sự tác động của các nguyên tắc của trọng lượng. Nhìn kia, nhìn những giọt nước kia. Hãy nhìn mà xem, tôi đang cố uống nước đây. Được rồi. Bên cạnh việc giải trí cho những người thích tìm cảm giác lạ, các chuyến bay theo hình parabol tạo môi trường phi trọng lực còn được ứng dụng vào một mục đích thực tế. Chúng sẽ giúp các nhà du hành của NASA chuẩn bị sẵn sàng cho cuộc sống và làm việc trong môi trường phi trọng lực. Các chuyến bay theo hình parabol tạo môi trường phi trọng lực cũng giúp cho con người học cách thích nghi với nó. Liệu có thể tạo ra môi trường nhân tạo như vậy trong phòng thí nghiệm hay không? Những thí nghiệm này sẽ dẫn tới những thành công trong khám phá sao hỏa. Đó là điều có thể xảy ra trong tương lai. Vào buổi bình minh của thế kỷ 21, con người đã chinh phục trọng lực và vượt ra khỏi lực hút của trái đất. Bước tiếp theo sẽ là thiết kế và xây dựng các thiết bị công nghệ cho phép con người du hành, làm việc và sống trên những hành tinh xa xôi và xa lạ. Chúng tôi đã tập hợp đủ các bí quyết để làm được điều đó trong các chuyến đi tới mặt trăng. Nhờ khám phá ra những công nghệ mới, nhân loại đang đứng trước một kỷ nguyên mới trong công cuộc chinh phục vũ trụ. Chuyến bay tới sao hỏa đang được thực hiện ở đây, trong phòng thí nghiệm của Viện Công nghệ Massachusetts. Trọng lực nhân tạo là một trong những mô phỏng mà chúng ta cần phải hiểu rõ để giảm thiểu những tác động tiêu cực của môi trường không trọng lượng. Từ buổi bình minh của kỷ nguyên chinh phục vũ trụ, khoa học đã quan tâm tới việc giảm thiểu những rủi ro đến tính mạng và những tác động xấu của việc sống lâu dài trong môi trường không trọng lượng.
Vấn đề đầu tiên là sự sinh tồn của con người. Vào kỷ nguyên của những con tàu Apollo, chúng tôi không biết con người sẽ phản ứng ra sao khi sống trong vũ trụ chỉ vài giờ đồng hồ. Chúng tôi luôn lo lắng về khả năng của con người trong việc điều khiển các thiết bị sau một thời gian dài sống trong môi trường phi trọng lực. Một sứ mệnh tới sao Hỏa đòi hỏi các nhà du hành phải rời xa môi trường trọng lực của trái đất trong ít nhất là 2 đến 3 năm. Cấu tạo khung xương của con người không phù hợp với môi trường thiếu trọng lực. Cấu tạo cơ thể của chúng ta được thiết kế để gánh đỡ sức nặng cơ thể dưới tác động của trọng lực. Trọng lực quyết định phản ứng của hệ tim mạch, nên khi bạn thức dậy khỏi giường, thay đổi trạng thái từ nằm sang đứng, chính nhờ hệ quy chuẩn này mà huyết áp của bạn liên tục được điều hòa, phù hợp với tác động của trọng lực. Thực tế cho thấy, sống trong môi trường không trọng lượng trong một thời gian dài có thể dẫn tới thoái hóa xương, cơ và xuất hiện hiện tượng máu vón cục. Các nhà khoa học không gian ở NASA và Viện Công nghệ Massachusetts đã thí nghiệm hệ thống ly tâm để giảm thiểu nguy cơ đó. Chúng sẽ bảo vệ tim, xương và cơ. Và qua các thí nghiệm này, chúng tôi có lý do để tin rằng trọng lực nhân tạo do máy ly tâm tạo ra có thể trở thành giải pháp mà chúng ta cần để bảo vệ con người trong chuyến bay tới sao Hỏa xa xôi. Cũng giống như các đường trượt trong công viên, một vật thể quay cũng có thể tạo ra trọng lực nhân tạo. Để ngăn ngừa những phản ứng tiêu cực, các nhà du hành phải giữ cho đầu được ổn định. Bằng cách quay 30 vòng một phút, máy ly tâm tạo ra lực G, tương đương với lực giúp con người có thể đứng vững trên trái đất. Khoa học tin rằng một ngày nào đó chuyến thám hiểm tới sao Hỏa sẽ trở thành hiện thực. Trong khoang của tàu vũ trụ, các nhà khoa học tin rằng cần phải lắp đặt một máy ly tâm cá nhân để bù lại được lực duy bị thiếu. Các nhà du hành của thế kỷ 21 chỉ cần tập luyện với máy ly tâm này 1 giờ một ngày. Mỗi ngày họ chỉ cần tập luyện trong khoảng một thời gian ngắn trong một thiết bị quay ly tâm như vậy. Tôi gọi đó là môn thể dục quay. Bạn dành thời gian tập thể dục, bạn sẽ có được liều thuốc bổ của trọng lực. Trong khi một chuyến đi tới sao Hỏa vẫn ở phía trước chúng ta hàng thập kỷ, nhà vật lý thiên văn và cũng là vận động viên nghiệp dư, trượt tuyết nghiệp dư Larry Zhang đã nghĩ tới những khoảnh khắc không trọng lượng trên sao Hỏa. Trên sao Hỏa, lực hút chỉ bằng 3/8 so với trên trái đất. Mọi người đều thích hít thở không khí trong lành. Mọi người đều thích như vậy, cứ như là đang ở trên sao Hỏa vậy. Một người nặng 45 kg trên trái đất sẽ chỉ cảm thấy mình nặng 17 kg khi ở trên sao Hỏa. Cho dù một người trượt tuyết trên sao Hỏa có thể trượt xuống từ đỉnh núi Olympus Mons với tốc độ cao gấp 3 lần trên trái đất, thì lực hấp dẫn nhỏ hơn khiến thời gian ở trên không trung của họ tăng gấp 3 lần tương ứng. Đối với trọng lượng là yếu tố quyết định. Trọng lượng của bạn càng lớn, sức hút của trọng lực cũng càng lớn. Nếu so sánh hai vật khác biệt trọng lực, ở trên trái đất thì trọng lực không đổi. Tuy nhiên, nếu một hành tinh có trọng lượng gấp đôi trái đất, thì trọng lượng của bạn cũng tăng gấp đôi. Hành tinh lớn nhất trong hệ mặt trời là sao Mộc. Trên hành tinh này, một người nặng 45 kg trên trái đất sẽ có cân nặng tới 115 kg. Cho dù sao Mộc có bề mặt cứng đi nữa, thì một người trượt tuyết cũng phải chật vật mới bay lên được không trung. Những gì chúng ta đã biết về trọng lực, cơ chế hoạt động và ứng dụng trong thực tế, về mặt lý thuyết có thể giúp cứu hành tinh chúng ta khỏi sự hủy diệt. Nguyên nhân của điều đó là như sau. Dần dần, sau khoảng 5 tỷ năm, mặt trời của chúng ta sẽ bừng sáng, biến thành một quả cầu lửa rồi tắt đi. Vào thời điểm đó, thì mặt trời của chúng ta sẽ biến mất. Trọng lực và khí quyển của trái đất sẽ thay đổi vĩnh viễn. Cũng vào thời điểm đó, sự sống trên hành tinh xanh sẽ chấm dứt. Nhưng nhà vật lý thiên văn Greg Laurin đã có kế hoạch sử dụng trọng lực để cứu trái đất. Môi trường của chúng ta hiện nay rất giống với môi trường chi phối sao Kim. Một bầu khí quyển chứa đầy carbon dioxide sẽ có nhiệt độ cao tới mức làm nóng chảy cả chì.
Tuy nhiên, nếu giả thuyết tồi tệ nhất xảy ra, khoa học nghiên cứu về trọng lực có thể được ứng dụng để cứu mẹ trái đất. Trong tương lai xa xôi, điều chúng ta có thể làm là bằng cách nào đó thay đổi quỹ đạo trái đất ra xa mặt trời hơn, nơi các nhiệt độ không quá nóng. Và nếu có đủ thời gian, có đủ hàng tỷ năm, thì cách làm là sử dụng một sao chổi hoặc một tiểu hành tinh. Theo kế hoạch phi thường này, các nhà khoa học sẽ phải lên một con tàu không gian để kéo một sao chổi hoặc một tiểu hành tinh đặt đúng vào vị trí ngay trước trái đất. Hiệu quả nhất là sao chổi phải bay gần trái đất trong bán kính quỹ đạo của trái đất. Sau đó, đường trượt siêu tốc của vũ trụ và các nguồn năng lượng tiềm tàng và động năng được tạo ra. Cuối cùng, trọng lực sẽ làm phần việc còn lại. Nếu làm được như vậy, sao chổi sẽ đẩy trái đất và trái đất sẽ kéo sao chổi. Kết quả cuối cùng là trái đất dịch chuyển với bán kính quỹ đạo lớn hơn và cách xa mặt trời hơn. Nếu những điều chỉnh như vậy được thực hiện cứ 10.000 năm một lần, thì qua khoảng 1 tỷ năm, trái đất sẽ tới được một khoảng cách an toàn so với mặt trời. Tuy nhiên, nếu bài toán này bị tính sai, thì mọi thứ sẽ chấm dứt. Nếu có một sai số nhỏ, thì bạn sẽ phải đối mặt với một vụ va chạm giữa sao chổi và trái đất. Một vật thể có đường kính hàng trăm km khi lao vào trái đất sẽ tạo nên một thảm họa kinh khủng. Nó sẽ gây ra sự tuyệt chủng trên quy mô lớn. Các sinh vật trên trái đất giống như đã từng xảy ra. Tất nhiên, kịch bản này chỉ là mang tính giả thuyết. Nhưng điều chắc chắn là sự tồn tại của chúng ta ngày nay trên trái đất phụ thuộc hoàn toàn vào trọng lực. Trọng lực tạo nên những điều kiện tuyệt vời cho cuộc sống và sự mưu cầu hạnh phúc của nhân loại. Trọng lực mang đến những con sóng tuyệt đẹp, biến giấc mơ của những người lướt ván thành hiện thực. Tuy nhiên, những con sóng hoang dã chúng ta được chiêm ngưỡng không chỉ là thứ duy nhất mà trọng lực có thể làm được. Còn đó những con sóng vũ trụ lớn tới mức chúng có thể bao trùm toàn vũ trụ. Những làn sóng phân tử lan tỏa khắp vũ trụ dưới tác động của trọng lực. Theo Einstein, những con sóng trọng lực này xuất hiện ở khắp nơi trong vũ trụ. Thế nhưng chúng là cái gì? Bất kỳ sự thay đổi trọng lực nào cũng tạo nên những lan tỏa trong các kết cấu của không gian. Cho dù lan tỏa đó có thể di chuyển với vận tốc của ánh sáng. Đó chính là sóng trọng lực. Tại sao chúng lại xuất hiện như vậy? Nếu có hai vật thể, hai ngôi sao với các khoảng không gian quanh chúng và hai vật thể này lại quay quanh nhau, thì chúng sẽ tạo nên một làn sóng, một sự dạn vỡ trong cấu trúc của không gian. Những làn sóng này sẽ di chuyển ra phía ngoài, mang theo năng lượng của chúng. Đó gọi là sóng hấp dẫn. Bạn hãy tưởng tượng không thời gian, tạo nên những con sóng như sóng biển lan tỏa trong vũ trụ. Sóng hấp dẫn cũng giống y hệt như vậy. Bất cứ sự chuyển động của một vật thể có trọng lượng nào đều tạo nên sóng hấp dẫn. Và cũng giống như sóng biển, sóng hấp dẫn di chuyển không ngừng trong vũ trụ. Về mặt lý thuyết, một người lướt ván có thể chuyển động được nhờ các con sóng hấp dẫn. Nếu sóng hấp dẫn trong không gian va chạm với con người, điều sẽ xảy ra là cơ thể con người sẽ béo lên rồi lại gầy đi vì không gian bị bẻ cong. Về hướng này, không gian sẽ khiến bạn béo lên, nhưng theo hướng khác, bạn sẽ bị vặn cong và quá trình đó cứ liên tục như vậy. Space in one direction made you fatter, in the other direction it squashed you, and it goes back and forth. Các nhà khoa học trên trái đất đang gặp khó khăn trong việc xác định tín hiệu sóng hấp dẫn do thiếu những vật thể khổng lồ tầm cỡ vũ trụ. Chỉ có những lỗ đen và các ngôi sao neutron mới có thể làm được điều đó. Một thứ khác có thể tạo nên sóng hấp dẫn là một vụ nổ sao siêu tân tinh, một ngôi sao bùng nổ và đẩy sóng hấp dẫn về phía trước. Hiện nay, các nhà khoa học đang sử dụng trạm quan sát sóng hấp dẫn giao thoa tia laser LIGO để thu các tín hiệu từ sóng hấp dẫn.
Hiện nay có 2 trạm LIGO. Một trạm được đặt tại Hartford, Washington. Trạm kia đặt cách đó 3.200 km, Baton Rouge, Louisiana. Kết quả thu tín hiệu của 2 trạm có ý nghĩa quan trọng để xác định sự việc. Đây là phương thức hoạt động của nó. Các tấm kính siêu bóng được đặt ở mỗi góc có nhiệm vụ so sánh kết quả đo đạc và xác định sự khác biệt. Ánh sáng laser được đưa vào khoảng giữa 2 tấm kính. Bình thường ánh sáng sẽ liên tục qua lại giữa đoạn ống chân không hình chữ L dài 4 km, cho thấy sự đồng bộ giữa 2 tia laser. Điều này có nghĩa không có ánh sáng thoát ra khỏi đường ống. Nhưng khi có sóng hấp dẫn chạy qua, không gian sẽ bị kéo dài ra hoặc thu ngắn lại, đồng thời sóng laser bị lệch pha và ánh sáng đã thoát ra. Tín hiệu tia sáng đó rất nhỏ và máy ghi lại kích cỡ của 1/1000 hạt cơ bản mang điện tích dương. A tiny signal less than the diameter of a human hair, 1/1000th the size of a proton, will register. Khi được chuyển thành tín hiệu âm thanh và ánh sáng, con người có thể nhìn và nghe thấy nó. Các nhà khoa học hy vọng sẽ nắm bắt được tín hiệu sóng hấp dẫn của sự kiện lớn nhất đã từng xảy ra trong vũ trụ. Đó là vụ nổ lớn. Sóng hấp dẫn là cơ hội tốt nhất của chúng ta để tìm hiểu về sự khởi đầu của vũ trụ. Sau vụ nổ lớn khoảng 300.000 năm, vũ trụ dày đặc tới mức ánh sáng không thể lọt qua. Vậy nếu ánh sáng không thể lọt qua, thì cái gì có thể? Đó chính là sóng hấp dẫn. Vấn đề là chúng ta chưa bao giờ thu được tín hiệu của sóng hấp dẫn. Đó là điều rất khó khăn. Thực tế là khi Einstein dự đoán chúng, ông cho đó là ý tưởng rất hay, nhưng cho đến giờ, con người vẫn chưa thu được tín hiệu sóng đó. Chắc chắn con người phải chờ đợi sự tiến bộ của khoa học công nghệ mới có thể làm được điều đó. Các nhà khoa học ở trạm LIGO cũng giống như những vận động viên lướt sóng, vẫn đang chờ đợi được nhìn thấy những con sóng hấp dẫn. Chúng tôi đã biết đến những ảnh hưởng của sóng hấp dẫn, biết về sự sụt giảm năng lượng do tác động của sóng hấp dẫn. Nhưng cho đến giờ, chúng tôi vẫn chưa ghi lại được con sóng nào như thế. Đó là một trong những trở ngại cuối cùng. Nếu các nhà khoa học ở trạm LIGO thành công trong việc ghi nhận được sóng hấp dẫn, họ có thể khiến cho các nguyên tắc cơ bản của khoa học phải thay đổi. Tôi cho rằng trong một tương lai xa, chúng ta cần hiểu rõ nhiều về trọng lực và nhờ điều đó hiểu hơn về vũ trụ. Trọng lực tác động lên hầu như mọi thứ trong vũ trụ. Nó có thể tạo ra và hủy diệt các thiên hà, các ngôi sao, các hành tinh và cả con người. Nó kiểm soát sự sống, sự vận động và các nỗ lực của chúng ta. Và nó vận động như trong vở vũ kịch khổng lồ của vũ trụ. Tương lai của chúng ta phụ thuộc hoàn toàn vào bàn tay của vị chúa tể hùng mạnh nhất trong vũ trụ. Đó là trọng lực.